Bố đang làm gì vậy? Bố vừa tưới rau xong con gái ạ. Cho con gái đi đánh răng rửa mặt đi, để bố vào nấu đồ ăn sáng cho con ăn nhé. Dạ vâng ạ. Bố, vậy sáng nay con được ăn món gì rồi ạ? Hôm nay bố nấu cháo con ạ. Bây giờ con cứ ra ngoài kia chơi đi, lúc nào chín thì bố gọi vào nhé. Dạ vâng ạ. Tiểu Giang ơi, vào ăn sáng đi con. Dạ. Con ăn cháo đi, con ăn cẩn thận bị nóng ấy nhé. Ơ, bố không ăn à? Con cứ ăn đi, bố có ở kia rồi. Dạ. Thế hôm qua con đã làm hết bài tập mà cô giáo giao cho chưa? Dạ, con làm hết rồi bố ạ. À bố ơi, cô giáo còn dặn con là về bảo bố đưa con đi học thêm tiếng Anh bố ạ. Thế cô còn dặn con thêm gì không? Chắc là phải đóng tiền để bố ạ. Thế bố có tiền không ạ? Bố có chứ con gái. Những gì ưu tiên nhất bố sẽ dành cho con gái mà. Lát nữa bố đưa con đến trường rồi bố sẽ trao đổi với cô giáo nhé. Nhưng ạ, Thôi con gái ăn đi. bố ơi con no rồi bố ạ. Thế con chờ bố một lát để bố cất đồ cho. Xong rồi bố đưa con đi học nhé. Đứng đi thôi con.
Alo, em đây à? Em biết rồi. Mà bây giờ hiện tại em chưa có. Đợi em thu xếp một chút nữa em gửi cho anh. Anh cho em cất nhá. Vâng, em biết rồi. Vâng, em sẽ thu xếp ạ. Anh cho em một thời gian nữa nhá. Vâng, vâng. Vâng, rồi. Ơ, anh hôm nay không đi làm à? Anh, hôm nay anh làm sao thế? Sao em hỏi anh không trả lời? Em hỏi anh gì ạ? Hôm nay em không đi làm à? Anh lát nữa mới đi. Sao hôm nay em nhìn anh cứ khác khác ấy? Thế có việc gì à anh? Không, anh không có chuyện gì đâu. Chẳng qua là công ty của anh gặp một chút việc thôi. Hôm nay em nhìn anh khác lắm. Anh có giấu em chuyện gì không? Không, anh làm gì giấu em chuyện gì đâu. Em đang bảo với anh là lát nữa em lên chơi với Tiểu Giang một lát. Được rồi, em cứ đi. Nhưng mà em thấy anh hôm nay khác mọi khi lắm. Anh vẫn bình thường mà. Anh có gì khác đâu. Thôi em đi đi, không có tí muộn đấy. Vâng, thế em lên thăm Tiểu Giang một lát, anh ở nhà nhé. Em đi đi. Số tiền mình vay lại khá là nặng. Nhưng mà bây giờ không biết lấy đâu thì cháu lấy nữa. Cô đến đây làm gì đấy? Tôi lên thăm Tiểu Giang. Tiểu Giang có ở nhà không anh? Tiểu Giang đi học rồi. Sáng nay tôi đưa con bé đi học rồi. Mà ngoài việc lên thăm Tiểu Giang, cô còn có việc gì không? Tôi thấy nhớ Tiểu Giang nên là tôi chỉ muốn lên đây chơi với con bé một lát thôi. Vậy thì cô để khi khác đi. Hôm nay Tiểu Giang đi học rồi. Bây giờ tôi còn phải đi thu hoạch nữa. Vâng, thế bây giờ tôi về để khi khác tôi lên vậy.
Đó là tùy tiền của tao như nào rồi. Anh cứ bình tĩnh ngồi lên nước đã. Thế tiền nong của tao như nào rồi? Phải có hạn lâu lắm rồi đấy. Anh cứ bình tĩnh, em đang thu xếp, anh cho em thời gian thu xếp được không? Thời gian gì mày quá hạn với tao cả tháng trời rồi, tiền của tao tao phải mang đi làm chứ. Anh cứ bình tĩnh, anh uống nước đi. Dạo em cũng đang thu xếp cho anh nhưng mà dạo này công ty của em khó khăn quá nên là em vẫn chưa có để trả cho anh. Tao không cần biết. Bây giờ công ty của mày to như thế, bảo mày không có tiền thì ai nghe. Tao không cần biết. Trong ngày hôm nay tao phải lấy được tiền. Các anh có thể thư thư cho tôi vài ngày được không? Để tôi xoay sở. Chứ một số tiền lớn như này tôi không thể xoay sở được. Tao thấy nhà cửa mày cũng khang trang mà. Sao mày lại nói là số tiền đấy mày không xoay sở được là như thế nào? Một số tiền lớn như này tôi thì cũng không thể xoay sở được. Ngôi nhà này tôi nói thật với anh là tôi cũng cắm hết vào ngân hàng rồi. Tao không cần biết công ty của mày thế nào hay bị làm sao, đấy không phải việc của tao. Tao chỉ cần biết từ giờ đến chiều tao phải nhận đủ tiền, hiểu chưa? Mày sắp xếp đi nhá, chiều nay tao quay lại lấy tiền đấy. Ừ, đấy là ai đây anh? Đấy chỉ là một người bạn thôi em. Sao bạn bè gì mà lại em nhắc đến chuyện tiền thế anh? Không có chuyện gì đâu em. Đúng là hôm nay anh có chuyện gì giấu em phải không? Hôm nay em nhìn thấy anh rất là khác nhá. Sao em hỏi mà anh không nói gì? Sao người ta lại nhắc đến là chiều đến lấy tiền là như nào ạ anh? Sao hôm nay em hỏi anh mà anh cứ im lặng này? Anh có chuyện gì giấu em phải không? Vậy thì anh nói em đừng giận anh nhá. Vậy thế có chuyện gì? Anh nói cho em nghe xem nào. Chẳng là công ty của anh dạo này đang gặp trục trặc nên là anh có vay nặng lãi một số tiền Thế số tiền đấy là bao nhiêu? Anh có vay nhiều không? cũng khá nhiều đấy em ạ. Thế nhiều là bao nhiêu? Anh có vay của người ta 100 triệu. Anh vay người ta đến tận 100 triệu cơ á? Thế anh làm cái gì à? Mà sao lại vay nhiều như thế? Công ty của anh đang gặp khó khăn nhưng mà anh không dám nói với em nên anh mới phải đi vay nặng lãi. Nhưng mà đến thời điểm bây giờ là anh không cầu anh nữa. Em có cách nào giúp anh được không? Bây giờ một số tiền lớn như thế thì làm sao mà có cách được? Mà ngay từ đầu sao anh không nói với em luôn đi? Anh không muốn em lo lắng nên là anh không muốn cho em biết. Anh chỉ muốn cho em cuộc sống tốt đẹp hơn thôi. Bây giờ thì chuyện nó cũng vỡ lở rồi. Em có cách nào nghĩ giúp anh được không? Bây giờ em cũng chỉ ở nhà cơm nước cho anh thôi. Còn tiền anh cho em bằng nào thì em biết bằng đấy chứ. Bây giờ làm sao mà em nghĩ được cách để có tiền cho anh? Hay là em có thể đi gặp chồng cũ của em vay hắn ta một ít tiền được không? Em nghĩ bây giờ hắn ta làm gì mà còn tiền để cho mình vay nữa anh? Bây giờ anh cũng hết cách rồi. Mà trong chiều nay anh phải trả tiền cho người ta. Không trả nhiều thì cũng trả một chút cho người ta. Hay em lên hỏi chồng cũ của em xem
Biết đâu hắn ta lại có số tiền tiết kiệm nào đấy sao? Vâng, thế để em lên hỏi thử xem thế nào.
Tranh thủ lúc chờ đợi đường đang sôi, mình sẽ đi chặt 2 cây tre.
Bây giờ mình phải tranh thủ đi đón Tiểu Giang đã. Thế hôm nay con có được điểm 10 không? Không có bố ạ. Cô giáo còn khen con nữa. Thế à, con gái của bố giỏi thế. Thôi con mang cặp sách vào nhà cất đi. Xong rồi ra đây tí nữa phơi măng cùng bố nhá. Dạ vâng ạ. Hôm lại đến đây có việc gì đấy? Tiểu Giang về chưa anh? Tiểu Giang về rồi, con bé đang ở chơi ở trong nhà ấy. Tiểu Giang ơi, Tiểu Giang. À, đây mẹ có mua bánh cho con này, tí con ăn nhá. Thế con dạo này đi học có ngoan không? Không có mẹ. Con gái mẹ giỏi lắm. Thế con có nhớ mẹ không? Không có mẹ. Thế thì để hôm nào mẹ xin bố cho con xuống chơi với mẹ mấy hôm nhá. Dạ vâng ạ. Thế con ngồi đây chơi tí bóc bánh ăn nhá. Mẹ ra nói chuyện với bố một lát nhé. Dạ vâng ạ. Em có thể nói chuyện với anh một lát có được không? Cô vào đây ngồi đi. Cô uống nước đi. Vậy cô có chuyện gì muốn nói với tôi thì cô nói đi. Em có chuyện muốn nói với anh nhưng mà em cũng hơi ngại. Vậy cô có chuyện gì thì cô cứ nói đi, không có gì phải ngại cả. Chả là em gặp khó khăn một chút về kinh tế nên là muốn lên để nhờ anh giúp. Vậy chồng của cô đâu? Sao anh ta không giúp cô? Ờ, đây là chuyện riêng của em nên là em cũng không muốn anh Đoan biết. Là em cùng với nhóm bạn cũng đầu tư vào làm ăn một chút nhưng mà bây giờ lại bị thua lỗ nên là em đi vay nặng lãi, bây giờ người ta bắt em phải trả luôn. Cô cũng biết hoàn cảnh của hai bố con tôi mà. Làm gì tôi có tiền mà giúp cô được. Em cũng biết hoàn cảnh của anh và con mà họ dọa em họ phải đòi tiền trong chiều hôm nay, và họ còn dọa là không trả họ thì họ sẽ làm ảnh hưởng đến việc của con đi học nữa. Sao cơ? Cô còn mang cả con ra chịu trách nhiệm cho việc này à? Cô có biết là như thế có ảnh hưởng con bé đến nhiều không? Em cũng không đem con gái ra để làm việc gì cả, mà bọn chúng biết em có một đứa con gái nên là họ cứ dọa nạt như vậy. Vậy cô nợ người ta số tiền còn lớn không? Không nhiều đâu anh ạ, 100 triệu. 100 triệu á? 100 triệu, cô nghĩ đó là số tiền nhỏ à? Em biết số tiền đấy rất là lớn đối với anh, nhưng mà bây giờ em không còn cách nào cả. Bây giờ em chỉ biết đến đây để xin sự giúp đỡ của anh thôi. Đúng, số tiền đấy rất lớn đối với tôi và con. Nhưng tôi sẽ không để ai làm ảnh hưởng đến con bé cả. Hiện tại tôi không có số tiền lớn như vậy, nhưng tôi có một khoản tiết kiệm để lo cho con bé. Bây giờ tôi sẽ lấy cho cô để cô lo vấn đề trước mắt. Cô chờ tôi một chút. Đấy,
Mình chỉ cần nhắc đến Tiểu Giang là hắn ta mang tiền ra cho mình thôi. Đây là một nửa số tiền mà cô cần đấy. Mà cô đừng bây giờ làm ảnh hưởng đến Tiểu Giang nữa nhá. Bây giờ cô đi về đi. Vâng, thế tôi cảm ơn anh nhé. Ơ, bố chị về ạ. Đúng rồi con gái, mẹ về rồi con ạ. Sao mẹ lại về nhanh như thế, mẹ còn chưa và chơi với con nữa mà. Chắc là mẹ có việc nên là mẹ về đấy con ạ. Thôi, bây giờ hai bố con mình ra phơi măng đi. Bây giờ con hộ bố xếp măng ra nhá. Bố ơi, để bố phơi măng này, để lúc nào măng khô thì bố mang đi bán hả bố? Đúng rồi con gái ạ. Lúc nào khô bố sẽ mang đi bán một phần, còn một phần bố sẽ nấu món con ngon để ăn nhé. Vâng ạ. Thôi trời nắng lắm con ạ, con để bố tự làm thôi. Bây giờ con đi vào chỗ xích đu chơi đi nhé. Vâng ạ. Sao rồi em? Em uống nước đi. Vâng. Thế chuyện thế nào rồi em? Mãi em đến nửa được hắn ta đưa tiền cho em đấy. Đâu đâu anh xem nào. Đây, số tiền này không đủ để trả hết cho người ta đâu, chỉ được một nửa thôi anh ạ. Thế là tốt rồi em ạ. Thế anh ta có hỏi em nhiều không? Không anh ạ, em chỉ nói chuyện liên quan đến Tiểu Giang là hắn ta đưa cho. Thế được rồi. Bây giờ anh gọi người ta đến để lấy tiền. Thế em ngồi đây nhá, để anh đi nấu cơm cho em ăn. Vâng ạ. Không biết mình làm vậy có đúng không nữa. Nếu Tiểu Giang nó biết thì nó sẽ nghĩ gì về mình.